cuộc sống ngày nay đầy rẫy những lo toan, bon chen khiến tâm hồn chúng ta dễ bị xao động. Nhưng có bao giờ bạn tự hỏi làm thế nào để mỗi ngày trôi qua thật an nhiên, hạnh phúc và bình an? Làm sao để tăng phúc, tăng thọ giữa thời buổi đầy biến động này? Trong thời mạt Pháp, khi nghiệp lực và phiền não bủa vây, việc giữ gìn thân tâm thanh tịnh là chìa khóa để tránh họa, đón phúc. Có những việc đơn giản mà nếu kiên trì thực hành mỗi ngày, bạn không chỉ nuôi dưỡng tâm thiện mà còn được Phật Pháp gia hộ, hóa hung thành cát, xoay chuyển vận mệnh theo hướng tốt đẹp hơn. Hôm nay, hãy cùng kênh Phật Pháp Tùy Duyên khám phá những việc nên làm hàng ngày để đón nhận sự an nhiên, bình an và phước báu trong cuộc sống. Nam Mô A Di Đà Phật. Những việc nên làm hàng ngày để được an nhiên, hạnh phúc, bình an và tăng phúc tăng thọ trong thời buổi mạt Pháp này. Thời buổi mạt Pháp là giai đoạn mà con người bị cuốn vào tham sân si, thiên tai dịch bệnh xảy ra thường xuyên, nhân tâm bất ổn, nghiệp chướng ngày càng nặng nề hơn. Để giữ được sự an nhiên, bình an, hạnh phúc và tăng phúc tăng thọ, chúng ta cần thực hành những điều sau mỗi ngày. Tu thân, làm chủ thân, khẩu, ý. Sống đơn giản, biết đủ là hạnh phúc. Hãy từ bỏ lòng tham, đừng chạy theo danh lợi, tiền bạc, địa vị mà đánh mất chính mình. Biết đủ trong tâm thì dù nghèo vẫn vui, tham lam vô độ thì giàu có cũng thành khổ đau. Ăn uống thanh tịnh, tránh sát sinh. Ăn uống đơn giản, hạn chế ăn thịt chúng sinh để tránh gieo nghiệp sát sinh. Nếu chưa thể ăn chay hoàn toàn, hãy giảm dần phát tâm hồi hướng, công đức cho chúng sinh bị giết hại. Khi ăn, giữ tâm biết ơn với thực phẩm và người đã tạo ra nó. Giữ gìn giới luật, không làm điều ác, không trộm cắp, lừa dối, tà dâm, nói lời ác độc, uống rượu say sưa, làm việc bất thiện. Hãy luôn nhớ rằng mỗi hành động bất thiện đều gieo nhân xấu, đến lúc nghiệp chín mùi sẽ phải gánh chịu hậu quả. Hãy nói lời thiện lành, không nói lời thị phi, không bàn tán chuyện của người khác, không gieo rắc thị phi gây hại cho một ai cả. Dùng lời nói để động viên, khích lệ, gieo thiện lành cho thế gian này. Tu tâm, chuyển nghiệp và gieo nhân lành. Hành thiện mỗi ngày, tích đức dài lâu. Giúp đỡ người khác bằng khả năng của mình, dù chỉ là một lời an ủi, một nụ cười. Bố thí không nhất thiết là phải tiền bạc, có thể là công sức, kiến thức, sự giúp đỡ chân thành của các bạn. Làm việc thiện mà không mong cầu báo đáp, chỉ mong gieo duyên lành. Nhẫn nhịn, bao dung và không sân hận. Khi bị xúc phạm, chê bai, đừng nổi giận, hãy xem đó là cách rèn luyện tâm. Nhẫn nhịn là tự bảo vệ chính mình, sân hận là đốt cháy phúc báo. Biết ơn cha mẹ, thầy tổ, những người đã giúp đỡ mình. Thường xuyên hỏi han, chăm sóc cha mẹ khi còn sống. Báo hiếu cha mẹ không chỉ là vật chất mà còn là thái độ, sự quan tâm chân thành của bạn. Ghi nhớ công lao của tổ tiên, người giúp mình trên con đường đời. Buông bỏ oán hận, tha thứ để nhẹ lòng. Càng ôm hận càng tự đốt cháy chính mình. Tha thứ là cách giải thoát. Người hại mình cũng chỉ là người đang chịu nghiệp, hãy hồi hướng công đức cho họ. Tu trí tuệ, gieo trí huệ, hiểu nhân quả. Niệm Phật, trì chú, tụng kinh mỗi ngày.
Niệm Phật giúp tâm an tịnh, tụng kinh giúp trí tuệ khai mở, nghe nhạc thiền giúp tâm thanh tịnh, bình an. Trì chú như chú Đại Bi, chú Lăng Nghiêm giúp tiêu trừ nghiệp chướng để hộ thân. Nếu bận rộn, chỉ cần niệm Phật Nam Mô A Di Đà Phật cũng đủ kết duyên với cõi thiện lành. Hành thiền quán chiếu bản thân. Mỗi ngày dành ít nhất 10 đến 15 phút để thiền định, hít thở sâu, an trú trong hiện tại, quán chiếu xem hôm nay mình đã làm gì, điều gì còn thiếu sót để sửa đổi bản thân mỗi ngày. Đọc sách Phật, nghe Pháp, tìm con đường giác ngộ. Đọc kinh sách giúp hiểu về nhân quả, nghiệp báo và con đường thoát khổ. Nghe giảng Pháp để tâm trí được gội rửa, tránh xa mê lầm lạc lối. Không sa vào tà kiến, bói toán, cúng bái cầu tài mà phải tu tập từ chính tâm của mình. Và hãy chú tâm vào kênh Phật Pháp Tùy Duyên, sẽ luôn đem đến cho các bạn những điều bổ ích nhất trong cuộc sống hiện tại này. Sống hòa hợp với thiên nhiên, cộng đồng, kết duyên lành với người thiện, tránh xa kẻ ác, gần gũi người hiền để học điều hay, tránh xa kẻ xấu để không nhiễm nghiệp. Kết giao với những người biết tu tâm dưỡng tính để cùng nhau tiến bộ và phát triển. Không phung phí, biết trân trọng thiên nhiên, biết tiết kiệm nước điện, tài nguyên, bảo vệ môi trường sống. Nhận thức rằng mọi thứ trên đời đều có nhân duyên, không nên lãng phí họ, không nên lãng phí chúng. Giữ nhà cửa sạch sẽ và thanh tịnh. Môi trường sống ảnh hưởng đến tâm thức, nhà sạch tâm cũng nhẹ nhàng hơn. Tránh để nhà cửa u ám, bừa bộn tạo năng lượng tiêu cực. Gieo phước tăng thọ, hóa giải nghiệp chướng. Không sát sinh, không làm tổn hại chúng sinh. Nếu đã lỡ gây nghiệp sát sinh, hãy ăn chay, niệm Phật, phóng sinh để hồi hướng công đức. Đừng xem nhẹ mạng sống, dù là con kiến, con cá, tất cả đều có linh hồn. Phóng sinh cúng dường làm việc thiện để hóa giải nghiệp cũ. Phóng sinh giúp tăng tuổi thọ, chuyển hóa nghiệp bệnh, tạo công đức lành. Cúng dường chư tăng, ủng hộ người nghèo là cách tăng phúc báo lâu dài. Hồi hướng công đức cho gia tiên, oan gia trái chủ. Tất cả chúng ta đều có những oan gia trái chủ từ nhiều kiếp. Hãy thường xuyên hồi hướng công đức cho họ. Khi gieo thiện lành, hãy hồi hướng cho cha mẹ, gia tiên, chúng sinh khắp pháp giới. Cũng như chúng ta nghe kênh Phật Pháp Tùy Duyên chia sẻ đến các bạn những điểm lành để thay đổi cuộc đời của chính mình. Các bạn hãy dành một chút thời gian đăng ký kênh, like, chia sẻ Phật Pháp tới mọi người để luôn được có những video bổ ích nhất tới mọi người, mọi nhà. Trong thời mạt Pháp này, muốn giữ được bình an và tăng phúc thọ, chúng ta phải tự mình tu tập, giữ tâm thiện lành, hành trì mỗi ngày. Không ai có thể ban phước hay cứu giúp chúng ta, không tự thay đổi từ chính mình. Hãy bắt đầu ngay từ hôm nay, dù chỉ là một việc nhỏ, nhưng nếu kiên trì từng bước một, ta sẽ thấy cuộc sống ngày càng an nhiên, phúc báo càng ngày càng lớn hơn. Và sau đây là những điều không nên làm vì sẽ mất phúc báu, bệnh tật bủa vây. Thời mạt Pháp, con người dễ dàng bị quấn vào những điều sai trái mà không nhận ra chúng đang bào mòn phúc báu, khiến cuộc sống gặp nhiều tai ương, bệnh tật, nghèo khó, đau khổ. Muốn giữ được bình an, hạnh phúc và sức khỏe, nhất định phải tránh những điều sau đây. Những hành vi gây hao tài, tổn hại phúc báu. Sát sinh gieo nghiệp nặng nề, đoản thọ và bệnh tật.
Giết hại chúng sinh, dù là vô tình hay cố ý, đều tạo nghiệp nặng, giảm thọ, mắc bệnh dai dẳng. Giết hại động vật để ăn uống, mua bán, săn bắt, đánh cá sẽ khiến oan hồn vây quanh báo oán. Người từng sát sinh nhiều thường có sức khỏe suy yếu, đau bệnh lâu năm, tiền bạc cũng tiêu tán. Tà dâm, gia đình ly tán, mất hết phúc phần. Ngoại tình, quan hệ bất chính là hành vi phá hoại gia đình, gieo nhân xấu cho đời sau. Người phạm tà dâm thường gặp nhiều trắc trở trong hôn nhân, con cái bất hiếu, sức khỏe suy tàn. Đời này nếu tạo nghiệp tà dâm, đời sau sinh ra trong hoàn cảnh khổ sở, bị phụ bạc, cô đơn. Bất hiếu với cha mẹ, tổn giảm tuổi thọ, mất hết công danh. Cãi lại cha mẹ, hỗn hào bất kính, bỏ mặc cha mẹ lúc tuổi già là nghiệp cực nặng. Người bất hiếu dễ gặp tai nạn, bệnh tật, sự nghiệp bấp bênh, con cái bất hiếu và ngược lại. Muốn đời mình an ổn, hãy kính trọng phụng dưỡng cha mẹ hết lòng. Lừa đảo trộm cắp, mất hết phúc báu, tiền bạc tiêu tán. Dùng mưu mẹo để lừa lọc chiếm đoạt của người khác sẽ bị tổn phúc, khó giữ được tài sản. Đời này có thể hưởng lợi từ việc trộm cắp, nhưng đời sau sẽ phải trả giá bằng cảnh nghèo khổ, thiếu thốn và khổ đau. Người gian dối thường gặp tai họa bất ngờ, tiền vào bao nhiêu cũng mất bấy nhiêu. Nói dối, nói lời ác, khẩu nghiệp tạo quả báo đau đớn. Nói dối, bịa đặt, vu khống người khác là sẽ khiến phúc báo hao tụt rất nhanh. Chửi rủa, nhục mạ người khác tạo ra khẩu nghiệp, đời sau phải chịu bệnh về miệng, cổ họng. Người hay thị phi, chê bai đố kỵ thường gặp chuyện thị phi, bị người khác hãm hại ngược lại. Những thói quen gây tổn thọ mang bệnh tật. Sống ích kỷ, chỉ nghĩ cho bản thân, tổn giảm phúc đức. Người ích kỷ keo kiệt, không biết bố thí giúp đỡ người khác sẽ ngày càng nghèo khó hơn. Phúc báu giống như dòng nước, càng cho đi càng đầy, càng giữ lại càng cạn kiệt. Đừng chỉ nghĩ lợi ích cho mình, hãy làm điều tốt cho người khác, phúc báu sẽ tự nhiên đến. Ăn uống vô độ, rượu chè nghiện ngập, tự hủy hoại thân xác mình. Ăn uống không điều độ, sát sinh để hưởng thụ sẽ khiến cơ thể tích tụ nhiều bệnh tật. Uống rượu nhiều, hút thuốc, sử dụng chất kích thích làm suy giảm trí tuệ, dễ tạo nghiệp xấu. Người không kiểm soát được ăn uống dễ bị nghiệp báo từ thực phẩm, mắc bệnh khó chữa. Lười biếng ỷ lại, mất hết phúc lành, sống cuộc đời nghèo khổ. Người lười lao động, luôn ỷ lại vào người khác sẽ dần đánh mất cơ hội tốt trong cuộc đời. Lười biếng không chỉ tổn hao phúc báu mà còn khiến tinh thần trì trệ, thân thể yếu đuối. Hãy siêng năng tự lực làm việc thiện để tích phúc cho mình và gia đình. Nóng giận, sân hận tự tạo nghiệp chướng, bệnh tật sinh sôi. Người hay giận dữ, khó chịu với mọi thứ xung quanh sẽ tự chiêu cảm nghiệp xấu vào đời mình. Sân hận khiến khí huyết tổn hao, dễ mắc bệnh tim mạch, huyết áp và đau dạ dày. Giữ tâm bình tĩnh, bao dung, nhẫn nhịn để chuyển hóa nghiệp, tránh mất phúc báo. Oán trách, than thở, tự chuốc nghiệp xấu vào thân. Oán trách cuộc đời, số phận chỉ khiến phúc báo tiêu hao, nghiệp xấu kéo đến nhanh hơn. Người luôn than thở, bi quan sẽ hấp dẫn năng lượng tiêu cực, cuộc sống càng khổ sở hơn. Thay vì than vãn, hãy chấp nhận vì nhận nhân quả, tích cực tu tâm hành thiện để chuyển hóa vận mệnh của mình. Những hành vi mang lại xui xẻo và nghiệp báo. Xem thường nhân quả, không tin Phật Pháp. Người không tin nhân quả thường làm điều sai trái. Khi quả báo đến thì đã quá muộn màng. Phật Pháp dạy cách tu tâm dưỡng tính,
Nếu không tin, không hành trì sẽ tự đánh mất cơ hội giải thoát cho chính mình. Tạo nghiệp tà kiến, tin vào bói toán, cúng bái và mê tín dị đoan. Tin vào bùa chú, bói toán, cúng sao giải hạn mà không tu thân, chỉ làm tăng nghiệp chướng. Những ai làm nghề mê tín dị đoan, dụ dỗ người khác vào con đường sai trái sẽ chịu quả báo rất nặng nề. Không biết ơn, vô tình và vô nghĩa. Người không biết ơn cha mẹ, thầy tổ, ân nhân, sau này sẽ gặp cảnh cô độc không ai giúp đỡ. Người sống vô tình chỉ biết lợi dụng người khác rồi quên đi, sẽ gặp nhân quả báo ứng trong đời sống hiện tại này. Phá hoại hạnh phúc người khác là tự rước nghiệp vào thân. Xen vào chuyện tình cảm của người khác, gây chia rẽ vợ chồng sẽ chịu quả báo tình duyên đau khổ. Ai gieo nhân chia ly, phản bội đời sau sẽ phải chịu cảnh cô đơn và đau khổ. Chơi bời trác táng, cờ bạc, hưởng lạc quá đà. Người chìm đắm trong ăn chơi cờ bạc, hưởng lạc sẽ nhanh chóng tiêu hết phúc báu đời trước. Đến khi phúc cạn nghiệp đến, không còn gì để bấu víu, cuộc sống sẽ rơi vào cảnh bế tắc khổ đau. Phúc báu không phải tự nhiên có, mà là do chính mỗi người gieo trồng qua từng hành động, lời nói, suy nghĩ. Nếu làm điều thiện, giữ tâm thanh tịnh, phúc báu sẽ càng ngày càng lớn, cuộc sống bình an hạnh phúc. Ngược lại, nếu tạo nghiệp xấu, dù có giàu có hay quyền lực đến đâu cũng không tránh khỏi quả báo sau này. Hãy nhìn lại chính mình để từ bỏ điều xấu, làm nhiều điều thiện để cuộc sống ngày càng tốt đẹp hơn. Và sau đây là biểu hiện của những người có duyên với Phật và sự gia hộ chuyển hung hóa cát. Trong cuộc đời có những người dù không sinh ra trong gia đình tu hành, nhưng vẫn có tâm hướng về Phật, làm nhiều việc thiện lành và dường như luôn được che chở, gặp giữ hóa lành. Đây là những dấu hiệu của người có duyên sâu với Phật, đã từng gieo trồng thiện căn từ nhiều đời trước. Những biểu hiện của người có duyên với Phật: tự nhiên có tâm hướng về Phật, thích tìm hiểu giáo lý. Dù chưa từng được ai dạy dỗ, nhưng trong lòng luôn cảm thấy có sự kết nối đặc biệt với Phật Pháp. Khi nghe những lời kinh, những câu chuyện về nhân quả luân hồi giác ngộ, thì cảm thấy thấm thía và có niềm tin mạnh mẽ. Càng tìm hiểu càng thấy an lạc, nhẹ nhàng, muốn thực hành để chuyển hóa bản thân. Luôn có lòng từ bi hay giúp đỡ người khác. Nhìn thấy ai đau khổ liền muốn giúp đỡ mà không tính toán thiệt hơn. Khi gặp người khó khăn, dù không giàu có nhưng vẫn sẵn lòng chia sẻ, không đành lòng làm ngơ. Không thích làm tổn thương người khác, thậm chí còn thương cả loài vật, không nỡ sát sinh. Tin sâu vào nhân quả, sống chân thành, không tính toán thiệt hơn. Hiểu rằng mọi chuyện xảy ra trong đời đều có nhân duyên, không oán trời trách người. Khi bị người khác làm tổn thương, thay vì trả thù họ lại buông bỏ, xem đó là nghiệp của mình cần phải trả. Không chạy theo danh lợi mà chỉ mong sống an nhiên, làm điều đúng đắn. Gặp nhiều thử thách nhưng luôn có quý nhân giúp đỡ. Trong cuộc sống họ có thể gặp nhiều gian nan thử thách, nhưng luôn có người tốt, xấu xuất hiện kịp thời giúp đỡ. Khi đứng trước nguy hiểm, đôi khi thoát nạn trong gang tấc mà không hiểu vì sao. Những lúc tưởng chừng như bế tắc tự nhiên lại tìm ra lối thoát cho chính mình, gặp giữ hóa lành. Dù khổ cực nhưng tâm luôn an, không thấy đời quá bi thương. Dù cuộc sống có khó khăn nhưng không cảm thấy quá khổ sở hay oán trách số phận. Luôn giữ được bình tĩnh, chấp nhận mọi thứ như một phần của nhân quả. Trong tâm có sự bình yên, ít sân hận, ít hơn thua với đời. Không thích tranh giành ganh đua, chỉ muốn sống đời bình dị. Không ham danh lợi, không thích đấu đá với người khác để đạt được thứ mình muốn. Dù có tài nhưng không dùng mưu mô để leo cao.
chỉ mong một cuộc sống an ổn và đủ đầy. Thích cuộc sống giản dị, an yên hơn là sự xa hoa và phù phiếm. Hay gặp những điểm lành, điểm báo tốt trong cuộc sống. Đôi khi nằm mơ thấy Phật, Bồ Tát hoặc những giấc mơ thanh tịnh, nhẹ nhàng. Khi gặp chuyện khó khăn, vô tình nhìn thấy hình ảnh Phật, tượng Phật hay nghe câu kinh làm tâm an hơn. Khi bước vào chùa hay nghe tiếng tụng kinh thì cảm thấy lòng thanh thản và nhẹ nhàng. Người có duyên sâu với Phật sẽ được gia hộ như thế nào? Gặp dữ hóa lành, tai ương nhẹ nhàng vượt qua. Khi gặp nguy hiểm, họ thường may mắn thoát nạn một cách kỳ lạ. Có người giúp đỡ đúng lúc. Những chuyện tưởng chừng như xấu lại không đến mức quá nghiêm trọng, dần dần có hướng giải quyết. Nếu bệnh tật thường gặp được thầy thuốc tốt, phương pháp chữa trị hiệu quả. Có quý nhân giúp đỡ trên đường đời. Khi gặp khó khăn, luôn có người xuất hiện giúp đỡ mà không cần cầu xin. Đi đến đâu cũng gặp người tốt, dù không giàu có nhưng không bao giờ lâm vào cảnh bế tắc và tuyệt vọng. Công việc tuy không quá thuận lợi nhưng luôn có hướng đi, không bị đẩy vào đường cùng. Làm việc thiện tự nhiên gặp may mắn. Người hay làm việc thiện giúp đỡ người khác sẽ tự nhiên nhận lại những điều tốt đẹp. Không cần giàu có nhưng vẫn đủ ăn đủ mặc. Cuộc sống an ổn không thiếu thốn. Khi giúp người khác, tự nhiên bản thân cũng gặp nhiều cơ hội tốt trong công việc, cuộc sống. Gia đình dần dần hòa hợp, tránh được nhiều tai ương. Nếu trong nhà có nhiều mâu thuẫn, người có duyên với Phật thường là người hóa giải, giúp gia đình hòa thuận hơn. Những tranh cãi, xung đột lớn nhỏ dần dần giảm bớt. Mọi người biết lắng nghe và thấu hiểu nhau hơn. Nếu ai có duyên với Phật mà biết tu tập hành thiện, con cái sau này cũng dễ có phúc phần. Khi gặp khó khăn, tâm luôn có hướng đi, không lạc lối. Người khác khi gặp chuyện thường hoảng loạn, sợ hãi, nhưng người có duyên với Phật lại bình tĩnh đối mặt. Luôn tìm thấy bài học trong mọi thử thách, biết cách chuyển hóa nghịch cảnh thành cơ hội tu tập. Dù gặp chuyện gì họ cũng không tuyệt vọng mà tin rằng mọi thứ trên đời đều có nhân duyên của nó. Những người có duyên với Phật không nhất thiết phải là người đi chùa nhiều, tụng kinh hàng ngày, mà là những người có tâm hướng thiện, tin sâu nhân quả, sống một đời thanh thản an nhiên. Họ được Phật gia hộ không phải bằng những phép màu hay sự giàu sang, mà bằng sự bình an trong tâm, khả năng hóa giải nghiệp chướng, gặp dữ hóa lành, có quý nhân phù trợ. Nếu bạn thấy mình có những biểu hiện trên, hãy tiếp tục tu tâm, dưỡng tính, làm việc thiện, sống đời giản dị và hướng đến chân thiện mỹ duyên với Phật không phải là điều xa vời mà chính là sự an nhiên ngay trong lòng mỗi người. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Các bạn thấy hay, có ý nghĩa, hãy bớt chút thời gian đăng ký kênh, like, chia sẻ video Phật Pháp tới mọi người để nhận nhiều video bổ ích về cuộc sống mà kênh mang lại cho các bạn nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Nam Mô A Di Đà Phật.